buổi lễ mừng tân gia đại cát nhà mới của gia đình anh chị Kiên Trường. Lần đầu tiên cho phép MC Quang Toàn và MC Cà Chiêu xin được gửi tới toàn thể quý vị anh chị và các bạn lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách quý thân mến, và đó là nhà là nơi bão rừng sau cánh cửa, là chuyến đi về chứa đủ đầy những cung bậc cảm xúc của mỗi thành viên trong đại gia đình, và ước mơ xây dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang đến từ bấy lâu nay trở thành một ước muốn bình dị và chính đáng của mỗi con người. Và ngày hôm nay tất cả quý vị đã cùng chúng tôi có mặt tại đây để cùng nhau chúc mừng ngôi nhà mới của gia đình anh chị Kiên Trường. Nhưng mà giờ đây gia đình anh chị đã xây dựng được cho mình một ngôi nhà vô cùng khang trang mà có thể nói là ai cũng hằng mong ước. Và niềm vui này trong lúc đó thì là cần được nhận được rất nhiều. Từ giờ này có sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị đã đến chung vui và chúc mừng cho gia đình anh chị. Quý vị thân mến, và ngay sau đây sẽ không để toàn thể quý vị phải đợi chờ thêm phút giây nào nữa. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau hướng ngước nhìn cùng về phía cánh cổng hoa hạnh phúc và cùng nhau vang lên một tràng pháo tay thật lớn rất nồng nhiệt để cùng chào đón sự hiện diện của tân gia chủ ngày hôm nay. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời gia đình anh chị Kiên Trường sẽ di chuyển đến sân khấu để sẽ bắt diện kiến với toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón chủ ngôi nhà mới ngày hôm nay. Xin mời. Gia chủ của chúng ta, gia đình anh chị Kiên Trường đang cùng nhau đợi đến bất ngờ tuyệt vời nhất của mình để di chuyển đến sân khấu sẽ bắt diện kiến với toàn thể quý vị. Và để giúp vào đây, quý vị có thể bắt Chị Kiên Trường. Vâng ạ, kính thưa quý vị, các cụ ngày xưa cũng có nói một câu rằng lời chào thì phải cao hơn mâm cỗ phải không ạ? Và đây cảm ơn cảm tạ của toàn thể quý vị khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời đại gia đình anh chị sẽ cùng dành một cái cúi đầu ra mắt tới toàn thể quý vị. Vâng, xin mời. ở trên đây số mảnh số men sức của mẹ Pinong hấp dẫn nọ ở sắp vào sắp vào vòng đồ làm của thang bản tổ chức của bà mới của mẹ Pinong ơi. Ông Mini cái này nghiêm buồn mang hơn chờ lên mất tàn nả tàn tà chưa người ai Kiên Trường của bà mới. Ở cái này thì chỉ biết phát lên song sương tàn không mỏ hàn hấp bên ngài ải ép của mẹ Pinong hâu trước bò trước mẹ trước Pinong hát sơn ở sắp vào hát của các hồ sắp bò thương giỏi giọt vào chưa người ai hai bên đề qua cơ chân mẹ mày hết ló tỏ hết bọt các bà bản mương tuyệt cảnh đổi mới của bà. Ở phía nam ấy ai đang có tránh ngày dễ dườn dây kìm tó bò tó me tó mì tó nông có trứng thân trời dễ dườn bạch đường có dưới là tuyến châu có dưới lại chân ngay. Ở trên nam nhân phải có cỏ tránh ngày co dòng nhân phải hòm có tránh ngày co rủ nhân phải tế cửa có giống sờ này nhân phải coi cửa có giống sờ là tên lò của mẹ Pinong ơi. Cho nên có tránh có hôm này ngân co cằm cắt co rủ có trứng sữa ngày co dày như rẻ càng xa co dày như ải cánh nâu có bà thờ bùi chân mất tính là rào tẻ hoa tẻ sơn tẻ lò Pinong ơi. Ở cái cửa một điều trở cam chưa ngày ai có trứng 7-20 đằng bột đằng bò 60 đằng trăng có trứng là lẻ mưa là men mờ hốc cả một chiếc vì sống ta ra hốc có trứng men mờ lì bếp chân mưa sàn bếp chết mưa đẹp trên lì phí chân bật mà có trứng là hạt khẩn bơ non là con khẩn bơ rú khẩu bơ dạo hàng khẩu bơ nào khẩu nì lò của mẹ Pinong ơi. Ở sơn ăn có trứng ngày cá mới hợp tích lại ải ép của mẹ Pinong xưa là bản lại na xưa lại huyện lại xã thành niên biết chân là bản lại mương tình phà sẽ ban phương số làm cho chẳng của bà mới hoa cần hát tủ má tôm má chung ăn mấy là số ngồi chưa đợi ai Kiên Trường của bà mới nổ cái này giúp làm cho các bà tổ chức của bầu mít sẵn ngày xưa và có tài hạ chưa đợi ai sao chứ ở tích lại ải em vào mẹ Pinong hâu thứ nhất và cửa hảo khoan sừng sờ rất kín phát tay mưa nả bà mưa nưa ở sáu ba bờ dệt hai dệt ba cô bà cô đuối hả bắt bền mà cô hoa quần dân nói hả bắt này lại trước này hả bắt này gắt đế và cứ biết nó xảy sóng tầng với ta số 7 số 7 qua mẹ Pinong đó. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, có thể nói rằng gia đình là nơi hạnh phúc được bắt đầu và ở đó thì tình yêu không bao giờ kết thúc. Cuốn theo dòng chảy của thời gian, sống trong cuộc đời này thì ai cũng hằng mơ ước sẽ có cho mình một cuộc sống ấm no hạnh phúc. Nhưng mà để làm được điều đó thì phải trải qua rất là nhiều yếu tố. Và yếu tố thiết thực nhất đó chính là ngôi nhà. Ngôi nhà ở đó thì có bếp lửa hồng ấm áp, có tiếng cười đùa của trẻ thơ. Vâng thưa quý vị anh chị và các bạn thân mến, gia đình anh chị Kiên Trường họ đã chung sống với nhau bằng một tình yêu chung thủy, cùng nhau cố gắng không biết mệt mỏi trong cuộc sống. Và đến ngày hôm nay, anh chị đã tích góp về một khoản tiền khá là lớn và đã xây dựng được một ngôi nhà thật khang trang, sạch đẹp, đã được mọc lên tại bản Ba Nhất, xã Thuận Châu, tỉnh Sơn La thân thương của chúng ta. Vâng thưa quý vị, hôm nay được cho là ngày thật đẹp, tháng thật lành. Gia đình anh chị long trọng tổ chức lễ mừng tân gia đại cát ngày hôm nay.
và với sự hiện diện có mặt đông đủ của toàn thể quý vị bạn khách trong buổi trưa ngày hôm nay, em Cả Chiều ơi, và có lẽ đến giây phút này không để quý vị và các bạn phải đợi chờ thêm một giây phút nào nữa, cho phép Quang Toản và Cả Chiều xin được trân trọng tuyên bố lễ mừng tân gia đại cát của đại gia đình anh chị Kiên Trường chính thức được bắt đầu. Một tràng một tay lớn nào. Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và vinh danh lên trên sân khấu. Trân trọng kính mời món quà của gia đình cháu Mạnh Huyền. Trân trọng kính mời món quà của gia đình cháu Hải Quân. Và món quà tiếp theo xin được trân trọng kính mời món quà của gia đình con Thái Thành và con Thiên Ân. Vâng ạ, cũng sẽ những phần quà thật ý nghĩa dành cho gia chủ ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Cùng nhau chào đón những phần quà hết sức tuyệt vời, tiếng tình đến lời khen cho gia đình của anh chị Kiên Trường. Vâng ạ, và ngay sau đây rất tuyệt vời của quý vị. Vâng ạ, một lần nữa xin được gửi lời cho gia chủ ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn những món quà thật ý nghĩa của gia đình cháu Mạnh Huyền, gia đình cháu Hải Quân và hai người con Thái Thành và Thiên Ân. Trân trọng cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Vâng thưa quý vị thân mến, và tiếp theo chương trình xin mời quý vị hãy cùng tiếp tục hướng ánh nhìn của mình lên sân khấu và chúng ta sẽ cùng được chứng kiến đại gia đình sẽ cùng nhận những chén rượu thật là ngọt ngào từ bên ban tổ chức chúng tôi ạ. Vâng, xin mời ạ. Vâng, ban tổ chức tôi xin trân trọng kính mời toàn thể các quý vị quan khách ở phía bên dưới. Chúng ta hãy cùng rót chén rượu của mình thật đầy và chúng ta sẽ cùng rô thật to được không ạ? Chúng ta sẽ cùng hô 1, 2, 3 rô, 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng tân gia đại cát được không ạ? 2, 3 rô, 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng tân gia đại cát. Vâng, xin mời. Chúc cho gia đình anh chị chuyển vào ngôi nhà mới sẽ được bắt đầu thành công tận tài tấn lộc và từ những ý tưởng tươi như mơ. Vâng ạ, và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được dành lời cho tân gia chủ. Xin được cảm ơn sự hiện diện của toàn thể của vị khách quý ngày hôm nay. Chúng ta đang có khoảng thời nắng mưa cùng nhau trở về đây để cùng nhau chúc mừng ngôi nhà mới của gia đình anh chị Kiên Trường và xin được chúc cho toàn thể của vị chúng ta có một buổi cơm trưa thật là ngon miệng và có một buổi chiều thật vui tươi. Vâng ạ, và một lần nữa tôi xin cảm ơn toàn thể của vị rất là nhiều. Vâng ạ, ngay sau đây để cảm ơn cả tạ tới toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay, xin mời đại gia đình anh chị Kiên Trường sẽ cùng di chuyển về phía bên dưới từ bàn tiệc để cảm ơn những người thân của mình đã đến chung vui trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng.